Xin kính chào quý vị khán giả. Rằm tháng Giêng nên cúng gì để cả năm được bình an, may mắn, giàu có và thịnh vượng? Rằm tháng Giêng cúng vào ngày nào, giờ nào là tốt nhất và cúng gì để cả năm được bình an, may mắn, nhiều tài lộc? Hay những sai lầm trong việc cúng rằm tháng Giêng mà nhiều người đã mắc phải? Đó chính là điều mà các gia chủ quan tâm. Được biết, rằm tháng Giêng hay còn có tên gọi là Tết Nguyên Tiêu. Rằm tháng Giêng là rằm lớn nhất trong năm của người Việt. Ông bà ta có câu cúng quanh năm không bằng cúng rằm tháng Giêng. Câu nói này đủ để thấy tầm quan trọng của ngày rằm đầu năm. Vào dịp rằm tháng Giêng, dù có bận rộn, xuôi ngược thế nào thì các gia chủ cũng sắm mông lễ dâng lên thần linh, gia tiên để bày tỏ tấm lòng thành kính. Lễ cúng rằm tháng Giêng được chuẩn bị theo từng vùng miền, địa phương. Thông thường, người ta sẽ sắm thành hai lễ chính. Một là lễ dâng cúng Phật, lễ còn lại là dâng lên thần linh, gia tiên. Đối với mâm cỗ cúng Phật, gia chủ cần chuẩn bị hoa quả, xôi chè, rau xào chay, canh rau củ, canh nấm và các món nậu. Ngoài ra, một số gia đình còn bày thêm bánh trôi nước để cầu mong một năm trôi chảy, thuận hòa. Ngoài ra, các lễ vật dâng cúng rằm tháng Giêng còn có hương hoa, đèn nến. Lưu ý nhỏ, màu sắc của các món ăn trên mâm cỗ chay được cho là tượng trưng cho ngũ hành, kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Dùng cơm chay vào ngày rằm tháng Giêng cũng là hướng tới sự thanh thản, an nhiên trong tâm hồn. Còn đối với mâm cỗ mặn, cúng gia tiên gia chủ còn chuẩn bị hương, hoa tươi, vàng mã, đèn nến, trầu cau, rượu và một vài món mặn. Thông thường, mâm cỗ mặn thì gồm có 4 bát, 6 đĩa, tổng cộng là 10 món để tạo thành một mâm cơm đầy đủ, tươm tất. 4 bát canh, măng, canh bóng, bát miến, bát mọc. Và 6 đĩa gồm thịt gà, giò chả, nem, đĩa xào, dưa muối, xôi. Ngoài ra còn có thêm nước chấm. Cúng rằm tháng Giêng không nhất thiết phải là mâm cao, cỗ đầy, mà gia đình nên tùy tiền, biện lễ dựa vào kinh tế gia chủ mà chuẩn bị cho phù hợp. Đặc biệt chú trọng yếu tố thành tâm, nghiêm túc. Nguồn: Hao Hạ tổng hợp, theo báo Dân Sinh. Nên cúng và không nên cúng trái cây gì cho gia đình hưng thịnh. Trái cây nên cúng, một là thanh long có hình thù độc đáo như rồng mây hội tụ trên trời, mang đến ý nghĩa tâm linh vô cùng sâu sắc và ấn tượng. Vì vậy, người ta thường lựa chọn trái cây này để thắp hương, nhằm ngụ ý thể hiện sự phát tài phát lộc. Hơn nữa, trái cây này rất tốt cho sức khỏe của con người. Quả táo màu đỏ được ưa chuộng. Táo tượng trưng sự yên bình hòa hợp. Táo cũng được xếp vào hàng quả tốt cho phong thủy vì màu đỏ của nó mang ý nghĩa tốt lành, may mắn. Đây là biểu trưng cho sức khỏe và sự hòa hợp trong gia đình. Những loại quả nên tránh thường có sắc nhọn, không nên đặt ở trên gian thờ, cụ thể là quả mít, quả sầu riêng, nhất là trong ngày rằm này. Người xưa quan niệm rằng những loại quả này thì có đặc điểm khiến cho các thành viên trong gia đình cảm thấy bất an, cũng như cái mùi đặc biệt của nó, gây ra sự bất hòa lục đục trong gia đạo. Do đó những loại cây này thì không nên thắp hương vào những ngày lễ. Một trong những điểm mà bạn cần lưu ý khi chọn các loại hoa quả để thắp hương là không nên chọn những loại hoa quả quá chín hoặc là đã nở rộ. Nên chọn những trái cây thanh mát, hoa quả có mùi hương thơm dễ chịu. Thường thì những loại trái cây này khi chín rồi hoặc là khi đã nở rộ thì rất dễ bị hỏng, dễ thu hút được côn trùng và gây ảnh hưởng đến không gian thờ. Những sai lầm về việc cúng rằm tháng Giêng mà nhiều người mắc phải. Đầu tiên là biến tướng dâng sao giải hạn. Theo tiến sĩ Vũ Thế Khanh, ngày rằm tháng Giêng, người dâng lên chùa là cúng dâng các lễ vật thanh tịnh, làm lễ phóng sinh tạo phước, cầu chư Phật, chư Bồ Tát gia trì cho gia đình một năm an lành hạnh phúc, nghiệp chướng tiêu tan và thành đạt như ý, tạo thêm nhiều việc có công đức. Tuy nhiên, nhiều nơi đã biến tướng thành lễ dâng sao giải hạn, đốt quá nhiều vàng mã, làm cho hình nhân thế mạng, cầu tha nực, mang màu sắc mê tín. Chính vì hiểu biết sai lầm đó, nhiều người dẫn đến bẻ cành, tranh cướp đồ cúng lễ ở đình chùa, tưởng đó là lộc thánh lộc Phật. Như vậy là quan niệm vô cùng sai lầm, dẫn đến hao tổn công đức chính mình. Tranh cướp đồ cúng lễ, ông Khanh cho rằng đến chùa cũng vậy, Phật là đấng giác ngộ, do vậy lộc Phật phải là giác ngộ, chứ không phải là xôi oản, hoa quả mà Phật tử dâng cúng vào chùa. Những ngày lễ Phật thì thập phương cúng là lộc phàm chứ không phải là lộc Phật. Các lễ vật này trình lên Tam Bảo để chứng minh cho cái tâm bố thí hỷ xả của tín chủ. Dâng cúng tài vật lộc phàm để đổi lấy pháp thí lộc Phật. Người ta nói
một miếng nọc thánh còn hơn một gánh nọc trần, tức ví von, nọc vật chất không thể bằng nọc trí tuệ, do các bậc thánh hiền ban cho là có ý như vậy. Nhiều người hiểu biết Phật là giác ngộ, vô sư thì đi xin nọc Phật, tức là cầu nguyện được mở mang trí tuệ, sẽ không còn cảnh cướp giật ở đình chùa lễ hội như những năm vừa qua. Sai lầm trong vật cúng. Bạn nên nhớ không cúng tiền giả, cúng tiền có nguồn gốc bất chính, không cúng tiền do tham nhũng, số đề, trộm cắp, vân vân. Cúng hoa quả tươi, hoa quả thanh tịnh, nước thanh khiết, đèn nến hương thơm, không có hóa chất độc hại, không cúng đồ mã, đồ cũ, đồ tanh hôi, không cúng vật thực có nguồn gốc sát sinh. Một trong những lưu ý khác khi dâng lễ vật đó là tránh chế biến những thức ăn chay thành những hình dạng tôm kho, thịt nướng. Làm như thế vẫn còn cái tâm, vẫn còn vọng tục, vẫn còn hướng về mặn, làm cho thức ăn chay khó hơn thức ăn mặn, đòi hỏi công phu hơn. Theo Phong Linh, người đưa tin. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh và ấn thích để không bỏ lỡ các sản phẩm hữu ích khác dành cho bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những sản phẩm tiếp theo.